If only I could finish something, run straight through to the end, close a chapter dignified. Dang girl, you did it again. But will it ever be enough when I'm bent on trying to keep it up? Hello mọi người, hiện tại thì tụi mình đang ở Phan Thiết. Mùa hè tới thì địa điểm đầu tiên tụi mình nghĩ tới là phải đi biển. Và Phan Thiết là một cái địa điểm mà tụi mình chọn để đi trong mùa hè này. Thì chuyến đi này tụi mình chọn xe của nhà xe Kumho Sanko, đi ở bến xe miền Đông mới từ lúc 7 giờ. Thì đi tầm khoảng 3 tiếng đến 3 tiếng rưỡi thì tụi mình đã tới thành phố Phan Thiết và đi xe trung chuyển để tới khu vực khách sạn. Hiện tại thì tụi mình đang ở Chuồn Chuồn Retreat, là một cái khu nghỉ dưỡng được xây dựng từ một cái kho nhà nắm cũ, với lại cái phong cách kiến trúc cũng khá là độc đáo, gần gũi thiên nhiên. Tụi mình cũng mới vừa nhận phòng xong, tuy nhiên là bây giờ hơi đói, cho nên là tụi mình sẽ đi ăn với lại đi cà phê một xíu, xong rồi sẽ về quay room tour cho mọi người coi.
Tụi mình mới vừa đi ăn và cà phê về, thì bây giờ tụi mình sẽ dẫn mọi người đi xem một phòng room tour nhé. Thì đây là tụi mình book phòng Chuồn Chuồn Kim. Cái khu nghỉ dưỡng này thì cũng mới khai trương hồi tháng 3 năm nay, theo tụi mình biết, cho nên là phòng cũng còn khá là mới. Và phòng thì được trang trí theo cái tông màu vàng nghệ phối với màu xanh, nhìn cũng khá là ấm cúng. Trong phòng thì cũng khá là rộng, hình như là tầm 32 mét vuông á, cho nên là cũng có cái khoảng trống để mà mình có thể bày vali ra mọi người. Và phòng tụi mình thì có một cái cửa sổ lớn, có một cái view. Tụi mình chọn thì là view nhìn ra núi Cố, khá là chill. Không biết chiều tụi mình có thể thấy hoàng hôn ở đây không? Nhà vệ sinh thì nằm ở trong phòng luôn, khá là đầy đủ. Cái màu sắc thì cũng rất là hợp với cái căn phòng, trang trí nội thất của căn phòng. Và cũng có một cái vòi hoa sen, nhưng mà không biết có cái bụt ở đây nó làm cái gì. Chưa giờ mình thắc mắc cái bụt này để làm gì. Hiện tại thì trời đã hết mưa rồi, cho nên là tụi mình sẽ đi một cái cà phê tên là Hừng Đông. The summer came for us and showed us what we lost. And I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. The slowness creeps towards my feet within the light.
The morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot see, I brush aside. Hồi nãy mọi người lúc mà tụi mình ở chuồng chuồng chuẩn bị đi á, thì thấy trời đã bớt mưa rồi, cái tụi mình cũng rất là mừng. Xong rồi đang chạy trên đường, cái nó mưa ào xuống, xong rồi tụi mình phải mặc áo mưa. Xong cái chạy một đoạn, cái tụi mình lại thấy bớt mưa, thấy trời nắng lên, kiểu trong lòng cũng rất là mừng thầm. Trời ơi, hết mưa rồi. Thì vừa nghĩ xong luôn, mọi người vừa nghĩ xong đó là trời đã mưa ào ạt tiếp. Xong rồi khi mà gần tới cà phê rồi thì nó lại hết mưa. Nhưng mà lúc mà quẹo vô rồi thì nó mưa một lần nữa, và mưa gọi là xối xả luôn, mưa tầm tã tối mặt mày luôn. Trời ơi, đúng cơn mưa Phan Thiết. Và khi đã tới được quán Hường Đông thì gọi là sao ta, cũng cảm thấy xứng đáng. Sau một chặng đường xa và bị mắc mưa như vậy, quán có rất là nhiều góc chụp hình sống ảo khá là ok, vừa có trong nhà mà cũng vừa có ngoài trời, có ghế ngồi ở bãi biển nữa, cũng khá là chill. Mà tiếc là do trời mưa nên là mấy con thú nó chui vô trong nhà hết trơn rồi, không có thấy. Đáng để thử, recommend mọi người đi lúc không mưa. Trứng không? Tụi mình mới vừa ăn sáng xong và bây giờ tụi mình sẽ đi xe máy để đến Hải Đăng Cây Gà.
Sau 1 tiếng đồng hồ chạy xe thì tụi mình đã đến Hải Đăng Cây Gà rồi mọi người ơi. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi cano qua bên Hải Đăng. Thì giá là 150, 2 người luôn, cả đi lẫn về. Llegaste a mí como una luz de primavera, con aire puro que libera mi corazón. Hải Đăng Cây Gà cũng có gà. Con amor libre y sincero, lo que yo siento es verdadero amor por ti. Cada día tu amor me da felicidad y despierta cosas que nunca sentí jamás. Creo que nunca entenderás lo que siento por ti, lo que siento por ti, lo que siento por ti, lo que siento por ti.
kia 2 tô. Chỗ tụi mình ở chuồng chuồng Regis thì cũng khá gần một cái địa điểm ngắm mặt trời lặn khá là đẹp, đó là dốc hoàng hôn, là cái đường xa xa nhỏ nhỏ này nè mọi người. Cho nên là bây giờ tụi mình sẽ đi ra dốc hoàng hôn để ngắm cảnh. Trên đường về thì tụi mình có mua cái món nước, đó chính là món suối tắc. Thì cái món này á, tụi mình đi đường hay thấy mấy cô bán, cho nên tụi mình cũng tò mò để uống thử. Ok nha, nó giống soda tắc thiệt. Thay vì là soda chanh thì nó là soda tắc. Nó có một xíu thôi, xíu ga nhẹ thôi, nhưng mà cũng không nhiều lắm, mà ngon, ok, là lạ.
Và để đánh giá về đồ ăn của Phan Thiết thì tụi mình thấy bữa giờ tụi mình ăn là món nào cũng ok hết, rất là ngon. Có 2-3 món thì cảm giác nó hơi ngọt một xíu, nhưng mà nhìn chung là ăn rất là ok. Và đặc biệt là giá tụi mình thấy rất là rẻ, nó hơi giống đồ ăn Quy Nhơn vậy, giá khá là rẻ. Chỉ có những cái chỗ du lịch đó thì nó sẽ hơi mắc hơn thôi. Còn bình thường những cái chỗ mà người địa phương hay ăn thì giá rất là phải chăng. Time you move like water and taste like wine. You're holier than I am, holier than I am. Gentle hands, gold-lit eyes. I am a man made of borrowed time. You're holier than I am, holier than I am. I am the dust, you are the rain. You pull me close, I push away. I swear I love you, but I am afraid. Pull me in, I'll push away. Afraid I will let you down one day. Tụi mình mới vừa check out Chuồn Chuồn Retreat xong, thì bây giờ tụi mình sẽ đi ăn trưa. Chỗ ăn trưa này thì không có trong plan từ trước. Mình chạy ngang mình thấy nó cũng hay hay, cái mình coi trên Google Maps mình thấy cái chỗ này ok, thì giờ tụi mình sẽ đi đến đó để ăn.
khoảng 3 tiếng nữa là tụi mình sẽ lên xe về lại Sài Gòn. Cho nên tụi mình tính là sẽ đi một vòng hết mấy cái món ăn vặt ở Phan Thiết. Hồi nãy thì tụi mình đã làm một vòng ăn vặt khu vực Phan Thiết. Thì tụi mình ăn bánh tráng nướng mắm ruốc, rang mực, bạch tuộc nướng, bánh quai vạc. Thì lúc đầu tụi mình tưởng là cái bánh giống bánh gói, bánh chiên với bột á. Khi mà tới quán cô bưng cái dĩa ra thì là bánh bột lọc. Xong mình xài mới biết là bánh bột lọc thì có tên gọi khác là bánh quai vạc. Bữa giờ tụi mình đi chơi á, đi quán cà phê, quán ăn hay là ở khách sạn á, thì tụi mình nghe rất là nhiều nhạc K-pop, mà là nhạc K-pop Gen 2, 2NE1, Big Bang, Tiara, SNSD. Cũng khá là vui, kiểu cảm giác là người chủ hay là nhân viên ở cái quán này thì đều là cái lứa 9X của tụi mình, cho nên là mới nghe K-pop Gen 2 thôi. Cảm thấy là khá là thân quen. Tiệm bánh căn này tụi mình tính đi ăn là do có cái cây hoa giấy ở đây nè mọi người, rất là đẹp. Nhưng mà lúc tụi mình tới thì cái cây hoa giấy đó đã bị đốn mất tiêu rồi, căn nhà cũng bị đập luôn rồi. Vậy là chuyến du lịch Phan Thiết 3 ngày 2 đêm của tụi mình cũng đã sắp kết thúc. Chuyến đi này thì chắc địa điểm mình thích nhất đó chính là Hải Đăng, Cây Gà. Tại vì là tụi mình được đi cano vượt biển để mà qua đảo. Xong rồi khi qua đảo thì tụi mình được đi vòng vòng để mà khám phá. Nó cũng khá là hoang sơ với lại khá là đẹp á, cho nên mình khá là thích. Địa điểm mình thích nhất ở Phan Thiết chính là đồ ăn Phan Thiết. Nói chung là mình thấy đồ ăn Phan Thiết cũng rẻ, hợp khẩu vị, ngon. Hơi ngọt xíu thôi nhưng mà ok. Đặc biệt ấn tượng nhất là cái món đầu tiên tụi mình ăn là món cháo cá. Hiện tại thì tụi mình đang ở nhà chờ của nhà xe Hạnh Cà Phê và để chuẩn bị lên xe về lại Sài Gòn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến hết vlog của tụi mình. Hẹn gặp mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye bye.